Trên đảo Lý Sơn, nơi đầu sóng ngọn gió, có một khu nghĩa địa kỳ lạ. Hương khói vẫn nghi ngút quanh năm, bia đá vẫn khắc rõ tên tuổi, quê quán của người đã khuất. Nhưng dưới lớp cát khô cằn ấy, thường không có một mảnh hài cốt nào. Người dân đất đảo gọi đó là những ngôi mộ gió. Bên trong lòng đất lạnh lẽo kia không phải là xương thịt con người, thay vào đó là những hình nhân được nặn từ đất sét, xương cốt làm bằng cành dâu tằm. Những hình nhân ấy được làm lễ chiêu hồn, gọi linh hồn những người con lưu lạc giữa biển khơi về an nghỉ. Chủ nhân của những ngôi mộ gió ấy, họ là ai? Họ chính là những hùng binh Hoàng Sa của các thế kỷ trước. Những trai tráng sung sức nhất của làng An Vĩnh, mang theo mệnh lệnh của triều đình, đã dong buồm ra khơi và mãi mãi không bao giờ quay trở lại. Thân xác họ đã tan vào sóng nước, ở vùng biển mà cha ông gọi bằng những cái tên như Hoàng Sa và về sau là Vạn Lý Trường Sa. Lịch sử Việt Nam ghi lại rất nhiều cuộc chiến giữ nước trên đất liền, nhưng ít ai tường tận về cuộc chiến thầm lặng diễn ra giữa lòng Biển Đông suốt nhiều thế kỷ. Tại sao? Tại sao giữa trùng khơi hung hiểm, nơi mà dân gian xưa đã phải thốt lên Hoàng Sa đi có về không? Nơi mà nước non thì thăm thẳm, đường về thì mịt mờ, nhưng các triều đại phong kiến Việt Nam vẫn liên tục cử những đội thuyền ra đi năm này qua năm khác. Động lực nào đã khiến cha ông ta chấp nhận mang theo chiếu manh, nẹp tre làm quan tài, lấy thân mình để đo sóng dữ? Câu trả lời không chỉ nằm dưới những nấm mồ gió đầy xúc động này. Mộ gió chỉ là phần nổi của tảng băng chìm. Phần chìm sâu hơn, vững chãi hơn, chính là những mệnh lệnh nhà nước, những chuyến đi được ghi chép, những bản đồ và văn thư hành chính để lại dấu vết rõ ràng suốt bao thế hệ. Bởi rất lâu trước khi khái niệm chủ quyền được hệ thống hóa trong luật pháp quốc tế hiện đại, thì chủ quyền của Việt Nam đối với Hoàng Sa và Trường Sa đã được xác lập một cách thực tế. Đó là thứ chủ quyền được đánh dấu bằng máu xương của biết bao người lính Việt và được bảo chứng bằng tính chính danh của các triều đại nhà nước trong lịch sử. Và hôm nay, hãy cùng lần lại từng dấu vết ấy, từ mệnh lệnh, châu bản đến bản đồ, để xem bức tường thành chủ quyền đã được dựng lên bằng cách nào. Để hiểu về nguồn gốc của chủ quyền, hãy tạm quên đi những đường biên giới pháp lý trên bản đồ ngày nay. Hãy trở về thuở sơ khai, khi biển cả chỉ tồn tại duy nhất một quy luật sinh tồn. Tại dải đất miền Trung, các dấu vết khảo cổ học về văn hóa Sa Huỳnh đã gợi mở một khả năng thực tế. Cư dân bản địa thời bấy giờ có thể đã vươn ra biển xa hơn chúng ta tưởng. Với trình độ hàng hải xướng phát triển, những dải đảo san hô ngoài khơi rất có thể đã trở thành một phần trong không gian sinh tồn của họ, nơi tránh trú bão và neo đậu giữa hành trình vạn dặm. Trong tâm thức người xưa, vùng biển này dường như đã là một sự hiện diện tự nhiên, một sân sau thân thuộc. Tuy nhiên, đây mới chỉ là những giả thuyết về không gian sinh tồn tự nhiên. Để tìm thấy dấu ấn chủ quyền quốc gia thực sự, chúng ta phải chờ đến các văn bản hành chính về sau. Manh mối đầu tiên xuất hiện thấp thoáng trong các tư liệu cổ. Một số thư tịch hàng hải xưa từng dùng cái tên Giao Chỉ Dương để chỉ vùng biển gắn liền với đất Giao Chỉ. Dù phạm vi chính xác của tên gọi này vẫn còn là đề tài tranh luận, nhưng nó cho thấy vùng biển này đã sớm được nhận diện thông qua chủ thể cư trú ven bờ, cư dân đất Giao Chỉ. Nhưng tên gọi dân gian là chưa đủ. Chủ quyền cần một dấu ấn nhà nước rõ ràng hơn. Và dấu ấn ấy bắt đầu lộ diện rõ nét từ thời vua Lê Thánh Tông. Trong hệ thống bản đồ và địa chí lưu truyền qua nhiều đời, trong đó có các tập thường gắn với niên hiệu Hồng Đức, ta thấy xuất hiện một danh xưng đặc biệt nằm ngoài khơi xứ Quảng Nam: Bãi Cát Vàng. Bãi Cát Vàng, cái tên mà ngày nay các nhà nghiên cứu thường liên hệ mật thiết với quần đảo Hoàng Sa. Lần đầu tiên, danh xưng này bước từ lời kể dân gian vào hệ thống thư tịch của triều đình. Sự xuất hiện của bãi cát vàng trên giấy trắng mực đen là một dấu hiệu quan trọng,
cho thấy triều đình Đại Việt đã nhận diện và ghi vùng biển đảo này vào trong nhận thức quản lý của mình. Triều đình không còn coi đây là vùng biển mù mịt vô chủ nữa. Đây chính là viên gạch nền tảng, mở đường cho một hành trình xác lập chủ quyền mạnh mẽ sẽ bùng nổ vào 2 thế kỷ sau đó. Nhưng nhận thức thôi là chưa đủ. Đến thế kỷ 17, những người đứng đầu xứ Đàng Trong hiểu rằng họ cần phải làm nhiều hơn là chỉ vẽ bản đồ. Họ cần những con người bằng xương bằng thịt, dám dấn thân vào lòng biển để biến những nét vẽ kia thành tài sản thực sự. Và thế là đội Hoàng Sa ra đời. Theo những ghi chép được nhắc lại trong tư liệu Triều Nguyễn, cứ vào khoảng đầu năm, triều đình lại phát giấy sai. Một toán dân binh được chọn, trong một số mô tả, con số vào khoảng 70 người, chia lên những chiếc thuyền câu nhỏ, mang theo lương thực đủ dùng nhiều tháng để dong buồm ra khơi. Đó không phải là một chuyến đi đánh cá bình thường, đó là mệnh lệnh của lịch sử. Vào đầu thế kỷ 17, khi đất nước bị chia cắt, các chúa Nguyễn ở Đàng Trong hiểu rằng để sinh tồn, họ buộc phải nhìn ra biển. Biển Đông không chỉ là bức tường thành mà còn là con đường sống còn. Và để làm chủ con đường ấy, đội Hoàng Sa đã ra đời. Trong các ghi chép như Phủ Biên Tạp Lục và về sau là hệ thống tư liệu Triều Nguyễn, ta thấy đội Hoàng Sa được nhắc tới như một lực lượng dân binh làm nhiệm vụ theo lệnh nhà nước. Nguồn tuyển quân thường gắn với các làng ven biển như An Vĩnh, Quảng Ngãi. Bởi với họ, biển không phải là điều xa lạ, đó là kỹ năng sống, là kinh nghiệm truyền đời. Chỉ những người quen sóng gió mới đủ bản lĩnh gánh vác sứ mệnh này. Đổi lại cho chuyến đi hiểm nguy ấy, những người được chọn thường được cấp lương thực và hưởng những ưu đãi nhất định về thuế khóa, sưu dịch, như một cách nhà nước trả công cho công vụ. Nhưng trước khi ra khơi, họ phải thực hiện một nghi lễ đặc biệt. Ở Lý Sơn, người ta vẫn nhắc đến lễ khao lề thế lính như một đám tang làm trước cho người sống. Trong tiếng kèn, tiếng trống và những bài văn tế trầm mặc, người đi kẻ ở đều ngầm hiểu rằng bước chân xuống thuyền là bước vào cửa tử. Trong ký ức dân gian của đất đảo, hành trang ra đi còn được nhắc bằng những vật dụng ám ảnh, một đôi chiếu, vài nẹp tre, dây mây và có khi là một mảnh thẻ ghi danh tính. Đó là cách người ở lại chuẩn bị cho điều tồi tệ nhất. Tại sao lại là những thứ này? Giữa vùng biển mênh mông, nơi đá ngầm lởm chởm và những cơn bão nhiệt đới có thể ập đến bất cứ lúc nào, ranh giới sinh tử mỏng manh như sợi tóc. Nếu chẳng may ngã xuống, chiếc chiếu ấy sẽ là quan tài. Nẹp tre, người ta tin rằng để giữ cho hình hài được ngay ngắn. Dây mây bó chặt lại. Những thứ ấy không phải để sống, mà để nếu mất ngoài khơi, người ta còn biết mà gọi đúng một cái tên. Thân xác họ sẽ hòa vào sóng nước, và sự hy sinh ấy trở thành dấu mốc tinh thần ám ảnh nhất của hành trình giữ đảo. Hành trình ra đảo là một cuộc chiến thực sự. Trên những chiếc thuyền câu gỗ nhỏ bé, họ định vị bằng kinh nghiệm xương máu. Ban ngày nhìn màu nước, ban đêm nhìn sao trời. Có khi vài ngày đêm ròng rã vật lộn với sóng gió, khi dải cát vàng hiện ra trước mắt, cũng là lúc nhiệm vụ bắt đầu. Và đây mới là điều phân biệt họ với ngư dân thường. Họ mang trên vai công vụ nhà nước. Trong nhiều tháng ngoài đảo, công việc của đội Hoàng Sa không chỉ dừng lại ở kinh tế. Đúng là họ có trách nhiệm thu lượng hóa vật từ tàu đắm và khai thác sản vật biển. Nhưng quan trọng hơn cả giá trị vật chất, sự hiện diện của họ mang ý nghĩa quản lý hành chính. Có ghi nhận họ dựng trại, tìm nước ngọt, đánh dấu vị trí các bãi đá ngầm, thậm chí trồng cây để làm dấu cho đường biển, biến những hòn đảo hoang vu thành nơi có dấu vết cư trú và kiểm soát của con người. Theo lệ, khi gió bão bắt đầu nổi lên, họ thu quân, đưa thuyền về vùng cửa biển Kinh Kỳ để trình báo và nộp sản vật theo quy trình triều đình. Quy trình này, nhận lệnh, thực thi, báo cáo, kiểm tra, diễn ra liên tục
lặp đi lặp lại năm này qua năm khác. Nó chứng minh một điều, đây là chuỗi hoạt động công vụ có tổ chức, chứ không phải hành động lén lút hay nhất thời. Không dừng lại ở Hoàng Sa, phạm vi kiểm soát tiếp tục được mở rộng. Chúa Nguyễn cho lập thêm đội Bắc Hải đặt dưới sự chỉ huy trực tiếp của cai đội Hoàng Sa. Nhiệm vụ của họ là vươn xuống vùng biển phía Nam, bao gồm Côn Lôn và những vùng được gọi bằng các tên cổ như Hà Cát, thường được nhiều nghiên cứu liên hệ với khu vực quần đảo Trường Sa ngày nay. Sự phối hợp giữa hai đội này đã tạo thành một hệ thống quản lý biển đảo đáng kể thời bấy giờ, trải dài từ Bắc xuống Nam. Điều đáng nói nhất, dòng chảy chủ quyền này không hề đứt đoạn ngay cả khi triều đại sụp đổ. Vào cuối thế kỷ 18, khi phong trào Tây Sơn bùng nổ, lật đổ chúa Nguyễn, đất nước rơi vào cảnh binh đao. Thông thường, biên cương hải đảo sẽ bị bỏ ngỏ. Nhưng trong một số ghi nhận và truyền thuật về sau, người ta cho rằng ngay cả khi thời cuộc biến động, việc sai phái thuyền ra vùng biển đảo này vẫn được duy trì theo lệ cũ ở mức nào đó. Các tờ lệnh thời Tây Sơn vẫn tiếp tục yêu cầu các tướng lĩnh duy trì việc tuyển chọn dân binh giữ biển. Điều này cho thấy, dù triều đại có thay đổi, thể chế chính trị có khác nhau, nhưng nhu cầu và ý thức quản trị biển đảo vẫn có tính tiếp nối rõ rệt. Đó là một nền tảng sử liệu hành chính rất mạnh, được xây đắp không phải bằng lời nói suông, mà bằng mồ hôi và sinh mạng của những người con giữ biển trong suốt nhiều thế kỷ. Năm 1802, sau nhiều thế kỷ phân tranh, vua Gia Long thống nhất Giang Sơn, lập nên Vương Triều Nguyễn. Nếu như các chúa Nguyễn trước đây coi Biển Đông là sân sau để khai thác kinh tế, thì với một đất nước thống nhất, các vị vua nhà Nguyễn đã nâng tầm tư duy quản lý biển đảo lên một đẳng cấp mới, xác lập chủ quyền chính trị công khai. Bước ngoặt lịch sử diễn ra vào năm 1816. Sử liệu ghi nhận, năm ấy, triều đình không chỉ sai đội Hoàng Sa đi khai thác sản vật như lệ cũ. Lần này, vua sai thủy quân phối hợp với đội Hoàng Sa ra đảo. Họ làm một việc mang tính biểu tượng chưa từng có, cắm cờ của triều đình và làm lễ xác lập chủ quyền. Sự kiện này quan trọng đến mức giám mục Jean-Louis Tabert, một giáo sĩ phương Tây đương thời, đã ghi trong cuốn Địa lý nước Nam rằng năm 1816, nhà vua đã long trọng cắm cờ và không có ai tranh giành. Nhưng người thực sự biến chủ quyền biển đảo thành một hệ thống quản lý hành chính chặt chẽ, đạt đến trình độ kỹ trị, chính là vị vua kế nhiệm, vua Minh Mạng. Dưới thời Minh Mạng, những chuyến đi ra Hoàng Sa là thước đo của kỹ thuật và kỷ luật. Nhà vua không chấp nhận những báo cáo mơ hồ, ông đòi hỏi sự chính xác đến mức khắt khe. Sử sách còn ghi lại cơn giận của vua Minh Mạng khi các quan vẽ bản đồ Hoàng Sa không chi tiết. Ông đã từng ra lệnh trừng phạt rất nặng những người có trách nhiệm vì tội vẽ chưa chu đáo, đồng thời sai người mang dây thừng, tọc gỗ ra đo đạc lại từng sải nước, từng hòn đảo. Chính nhờ sự nghiêm khắc ấy, khoảng năm 1838, bộ Đại Nam Nhất Thống Toàn Đồ ra đời. Đây là một trong những tấm bản đồ vẽ Hoàng Sa và Vạn Lý Trường Sa chi tiết nhất thời bấy giờ, nằm gọn trong cương vực lãnh thổ quốc gia. Không chỉ vẽ bản đồ trên giấy, vua Minh Mạng còn muốn để lại dấu ấn vĩnh cửu trên đá. Năm 1835, một đoàn thuyền đặc biệt rời cửa biển. Nhiệm vụ của họ vô cùng nặng nề, chở theo vật liệu xây dựng gồm vôi, gạch, đá và gỗ quý vượt sóng dữ ra đảo. Tại đây, dưới sự chỉ huy của cai đội Phạm Văn Nguyên, những người lính đã làm một việc phi thường giữa trùng khơi. Họ xây dựng một ngôi miếu mang tên Hoàng Sa Tự, dựng một tấm bia đá khắc dòng chữ ghi dấu chủ quyền và xây một tấm bình phong chắn gió. Hãy hình dung, giữa bốn bề sóng nước mênh mông, sự xuất hiện của kiến trúc đền miếu, bia đá chính là một dấu hiệu rất mạnh của quản lý nhà nước. Nó khẳng định rằng
Nơi đây có bàn tay xây dựng của con người, chứ không phải vùng đất hoang vu. Nhưng tầm nhìn của vua Minh Mạng còn xa hơn thế. Trong những chỉ dụ gửi ra đảo, nhà vua đặc biệt lưu ý một chi tiết đầy tính nhân văn và trách nhiệm: trồng cây. Nhận thấy quần đảo Hoàng Sa chỉ có cồn cát trắng xóa, tàu thuyền qua lại rất dễ bị mắc cạn. Nhà vua đã sai lính mang theo hạt giống cây mù u ra gieo trồng ở xung quanh miếu. Mục đích được ghi rõ trong châu bản: để cây cối to lớn, xanh tốt, giúp tàu thuyền qua lại dễ nhận biết mà tránh được tai nạn. Và khi tai nạn thực sự xảy ra, trách nhiệm ấy đã được chứng minh bằng hành động cụ thể. Điển hình là vào năm 1836, một chiếc thuyền buồm của Anh Quốc khi đi ngang qua Hoàng Sa đã bị mắc cạn và vỡ tan. Hơn 90 thủy thủ trôi dạt vào đảo. Thay vì làm khó hay bỏ mặc, quan quân triều đình đã thực hiện công tác cứu hộ. Họ cấp nước ngọt, gạo củi và dùng thuyền đưa những thủy thủ gặp nạn vào bờ, rồi tấu chỉnh lên vua để thu xếp cho họ về nước. Nếu nhìn theo tiêu chuẩn quản trị lãnh thổ hiện đại, những việc như dựng miếu, lập bia, đo vẽ bản đồ, trồng cây hay cứu nạn tàu nước ngoài chính là những dấu vết thực thi quản lý rõ ràng nhất. Từ việc cắm cờ của vua Gia Long đến hệ thống hành chính của vua Minh Mạng, tất cả tạo nên một bộ hồ sơ lịch sử liên hoàn, để đến khi các nhà hàng hải phương Tây đi khảo sát và lập bản đồ khu vực này vào thế kỷ 19, họ ghi nhận một thực tế: vùng biển này đã có dấu vết quản lý của một nhà nước, và nhà nước đó là Đại Nam. Nếu chương trước là câu chuyện cắm cờ và dựng bia, thì chương này là hành trình tiếp quản, duy trì và đối mặt với sự cưỡng chiếm bằng vũ lực. Vào nửa sau thế kỷ 19, khi người Pháp thiết lập chế độ bảo hộ ở Đông Dương, một câu hỏi lớn được đặt ra: liệu dòng chảy chủ quyền của Việt Nam tại Biển Đông có bị đứt đoạn? Câu trả lời là không, vì trong thực tế, bộ máy thuộc địa với vai trò đại diện đối ngoại và quản trị hành chính đã tiếp tục duy trì sự hiện diện, hồ sơ và các công trình trên đảo thay cho triều đình Huế. Người Pháp không chỉ tuần tra quân sự, họ đưa hạ tầng quản trị hiện đại ra đảo. Giai đoạn 1930 đến 1938, chính quyền Pháp đã thực hiện những bước đi mang tính kỹ trị rất cao. Họ xây dựng trạm hải đăng, trạm vô tuyến điện và đặc biệt là trạm khí tượng thủy văn trên đảo Hoàng Sa. Trạm khí tượng này không hoạt động lén lút mà được đăng ký chính thức trong hệ thống quốc tế với mã số 48860. Những bản tin thời tiết phát đi từ đây là bằng chứng sống động cho thấy nhà nước quản lý không chỉ hiện diện để giữ đất mà còn cung cấp dịch vụ công ích quốc tế. Đó là mức độ cao nhất của việc thực thi chủ quyền dân sự liên tục. Năm 1954, Hiệp định Geneva được ký kết. Người Pháp rút đi. Quyền quản lý lãnh thổ phía Nam vĩ tuyến 17 được chuyển giao cho chính quyền Việt Nam Cộng Hòa. Tiếp nối di sản của cha ông, chính quyền Sài Gòn đã liên tục khẳng định chủ quyền thông qua các văn bản hành chính cụ thể. Đưa quần đảo Trường Sa vào địa giới tỉnh Phước Tuy năm 1956. Chuyển quần đảo Hoàng Sa vào tỉnh Quảng Nam năm 1961 và sáp nhập các đảo ở Trường Sa vào xã Phước Hải năm 1973. Nhưng Biển Đông chưa bao giờ thôi dậy sóng. Tháng 1 năm 1974, lợi dụng tình hình chiến tranh, nước ngoài đã dùng vũ lực cưỡng chiếm toàn bộ quần đảo Hoàng Sa. Cuộc hải chiến bi tráng nổ ra. Những người lính Hải quân Việt Nam Cộng Hòa đã chiến đấu đến viên đạn cuối cùng. Hạm trưởng Ngụy Văn Thà đã chọn nằm lại cùng con tàu Nhật Tảo HQ-10 giữa lòng biển lạnh. Một điều cần khẳng định rõ ràng, theo luật pháp quốc tế hiện đại, thụ đắc lãnh thổ bằng vũ lực không được coi là cơ sở hợp pháp để hình thành chủ quyền. Dù Hoàng Sa đang bị chiếm đóng trái phép, nhưng danh nghĩa pháp lý của Việt Nam đối với quần đảo này vẫn nguyên vẹn và được bảo lưu. Sau năm 1975, nước Việt Nam thống nhất tiếp nhận sứ mệnh giữ biển, và máu người Việt
lại một lần nữa đổ xuống. Ngày 14 tháng 3 năm 1988, tại bãi đá Gạc Ma thuộc quần đảo Trường Sa, đối mặt với tàu chiến và súng đạn của đối phương là những người lính công binh Việt Nam, trong tay chỉ có xẻng, cuốc và lá cờ Tổ quốc. Họ đang làm nhiệm vụ xây dựng dân sự. Khi tiếng súng nổ ra, những người lính ấy đã không lùi bước. Họ nắm chặt tay nhau, quây thành một vòng tròn giữa biển để bảo vệ lá cờ đỏ sao vàng. Lịch sử gọi đó là vòng tròn bất tử. 64 người lính đã ngã xuống trong buổi sáng hôm ấy. Thân xác các anh hòa vào nền san hô, hóa thành những cột mốc chủ quyền sống động nhất, ám ảnh nhất. Từ những trạm khí tượng phát tin cho thế giới đến những văn bản hành chính thời Việt Nam Cộng Hòa, từ sự hy sinh của hạm trưởng Ngụy Văn Thà đến vòng tròn bất tử Gạc Ma, tất cả tạo thành một dòng chảy liên tục không ngừng nghỉ. Dòng chảy ấy mang theo thông điệp đanh thép: chủ quyền quốc gia là tối thượng. Nó không chỉ được ghi trong các văn kiện pháp lý quốc tế, mà còn được khắc sâu trong tâm khảm của hơn 100 triệu người dân Việt Nam hôm nay. Chúng ta đã bắt đầu câu chuyện này bằng một câu hỏi lớn. Tại sao cha ông ta lại chấp nhận ra đi khi biết trước cái chết? Giờ đây, khi khép lại những trang sử đẫm mồ hôi và nước mắt kéo dài hơn 5 thế kỷ, có lẽ mỗi chúng ta đều đã tìm thấy câu trả lời. Họ ra đi không phải vì tham vọng mở mang bờ cõi. Họ ra đi vì một lẽ sống giản đơn nhưng vĩ đại. Biển là nhà. Mà đã là nhà, thì dù bão tố phong ba, dù kẻ lạ nhòm ngó, người chủ vẫn phải đứng ra để giữ gìn, để cắm mốc, để khẳng định quyền làm chủ. Từ những chiếc thuyền câu mong manh mang theo chiếu cói nẹp tre của thế kỷ 17 đến những con tàu rẽ sóng của hải quân hôm nay, từ những nét vẽ thô sơ bãi cát vàng trên giấy gió đến những trạm khí tượng, hải đăng hiện đại phát tín hiệu đi khắp thế giới, tất cả là một dòng chảy liên tục không ngừng nghỉ. Chủ quyền quốc gia đối với Hoàng Sa và Trường Sa, vì thế, không chỉ nằm trên những văn kiện pháp lý khô khan trong các thư viện quốc tế. Nó sống động, linh thiêng và bền vững hơn nhiều. Nó là hình hài Tổ quốc nhìn từ biển. Nó là ký ức của cha ông hòa vào từng dạn san hô. Nó là những dấu mốc được dựng lên bằng sinh mạng và lòng can đảm của biết bao thế hệ người Việt. Những ngôi mộ gió ở Lý Sơn sẽ mãi nằm đó, trống rỗng hài cốt, những đong đầy niềm tự hào. Đó là những tượng đài không bao giờ sụp đổ. Và hôm nay, khi chúng ta nhìn ra Biển Đông, hãy nhớ rằng phía sau đường chân trời kia không chỉ là sóng nước. Đó là di sản cha ông để lại. Và sứ mệnh giữ gìn di sản ấy giờ đây được đặt lên vai của chính chúng ta. Nếu bạn muốn những tư liệu lịch sử như thế này tiếp tục được kể lại, hãy giúp kênh một việc rất nhỏ. Đăng ký kênh Sử Việc Chưa Kể ngay hôm nay. Và đừng quên để lại một bình luận bên dưới. Bạn ám ảnh nhất với chi tiết nào trong video? Mộ gió, bãi cát vàng hay vòng tròn bất tử?